Chào mừng các bạn đã đến với clip giới thiệu đồ chơi của Tokyo VN Media Team. Kỳ trước, anh Kiệt đã giúp các bạn biết thêm về DS Robo Zero, dụng cụ giúp anh em nhà Minato biến thân thành Ultraman Rosso và Blue. Và hôm nay, bọn mình sẽ giới thiệu các bạn hộp bảo bối thần kỳ và vũ khí của anh em. Đó chính là Robo Crystal Holder và Robo Slugger. Đầu tiên là về phần hộp. Hộp của Robo Crystal Holder được làm khá nhỏ gọn, còn phần hộp của Robo Slugger thì to và dài hơn nhiều. Cả hai hộp đều có bố cục giống hệt với của DX Robo Zero, vẫn sử dụng hai màu chủ đạo là đỏ, xanh dương và phân mảnh theo chiều màu xéo. Hộp holder có hình ảnh của sản phẩm bên trong, bên dưới vẫn là tên, logo như thường lệ. Ở mép góc phía trên của hình ảnh là Ultraman Tiga Crystal đi kèm. Cái mặt bên của hộp này có thêm hình ảnh của Ultraman Rosso và Blue Windform. Mặt bên trên là một số hình ảnh đẹp mắt khác, và ở mặt sau là một số hướng dẫn sử dụng thông thường. Còn về phần hộp của Slugger, ở ngay chính diện mặt trước là hình ảnh rất to của Robo Slugger Blue, bên trái là hình minh họa cho dạng Robo Slugger Rosso. Ở mép góc là hình ảnh của Ultraman Zero Crystal kèm theo. Mặt trên có tên sản phẩm bằng tiếng Anh. Mặt sau là một số thông tin hướng dẫn về cách chơi. Và bây giờ, chúng ta sẽ quay trở lại với sản phẩm chính của ngày hôm nay nhé. Đầu tiên là Robo Crystal Holder. Sản phẩm được đóng gói khá là sang chảnh trong vỉ nhựa trong suốt. Holder trông cũng rất là bình thường. Nó chỉ là một cái hộp màu đen có thể đóng lại và mở ra mà thôi. Điểm nhấn chính là hai mặt bên ngoài của hộp. Các mặt có họa tiết khác nhau mô phỏng lại phần ngực của hai Ultraman. Mặt đỏ sẽ là Rosso, mặt xanh sẽ là Blue. Bên trong holder sẽ có 4 slot để người chơi bỏ crystal vào, và mỗi slot đều có các chi tiết chạm khắc cái bóng Ultraman y hệt trên Robo Zero. Các slot đều có cái chốt cố định để gắn crystal. Chốt cũng không quá cứng nên các bạn có thể lấy ra rất dễ, cứ thoải mái mà lấy đi. Ultraman Tiga và Zero Crystal cũng có thiết kế hoàn toàn giống hệt với Taro và Ginga Crystal. Khác biệt chính vẫn là hình ảnh hiển thị cùng màu sắc của những chiếc sừng phía sau. Ký tự trên Tiga là Kaze, tức là phong, do đó phong nền sẽ là một cơn gió lốc. Ký tự trên Zero sẽ là Retsu, tức là nhiệt huyết máu lửa, nên phía sau Ultraman Zero là một vùng màu đỏ dưới nền xanh. Và khi sử dụng Tiga Crystal, chúng ta sẽ có được hai phong mới, đó là Rosso Wind và Blue Wind. Lúc này, phần giáp của Rosso và Blue sẽ chuyển sang màu tím. Nguyên lý âm thanh cũng tương tự như lần trước nhóm này giải thích. Lần này sẽ mang một tuyến giai điệu của Tiga kèm theo sự ảnh hưởng biến hình của cơn gió. Còn về Zero Crystal, kéo bao nhiêu lần thì cũng sẽ chỉ cho ra đúng một âm thiệu biến hình của Ultraman Zero mà thôi. Quy tắc màu đèn cũng rõ rệt. Bên trên sẽ là màu của crystal bạn đang chơi, còn bên dưới sẽ phụ thuộc vào số sừng. Một sừng là xanh, hai sừng là đỏ. Còn về Robo Slugger, chắc khỏi nhắc các bạn cũng đoán ngay món này trông giống món vũ khí nào rồi. Vâng, cả hai dạng Robo Slugger đều được lấy cảm hứng từ vũ khí của Ultraman Zero. Dạng Blue dựa trên Zero Twin Straw, dạng Rosso dựa trên mô phỏng lại từ cặp Zero Slugger. Tuy nhiên, màu sắc của Robo Slugger lại khác biệt hoàn toàn. Robo Slugger đi theo xu hướng của những năm gần đây, màu sắc chủ yếu là xanh, đỏ và đen. Chúng ta có thể so sánh với Orb Sluggerland với Zit Claw. Điểm nhấn của sản phẩm chính là các chi tiết khắc nổi ở phần lưỡi dao. Phần trung tâm để gắn crystal có thiết kế tương tự Robo Zero. Phần tay cầm cũng được làm khá to, chốt kết nối cũng rất chắc chắn, do đó tạo cảm giác cầm trên tay rất lạ. Phần lưỡi dao cũng được làm từ nhựa dẻo để tránh va chạm khi chơi. Để tách thành dạng Rosso, các bạn bóp chữ đồng thời hai nút ở đây là xong. Đồng thời, như các bạn có thể thấy, nãy giờ mình không hề đề cập đến phần nút âm thanh, đơn giản vì sản phẩm hoàn toàn không có nút này. Không tin để mình thử cho bạn xem. Như các bạn có thể thấy, Robo Slugger sử dụng cơ chế cảm biến chuyển động. Do đó, các bạn chỉ cần múa may là sản phẩm sẽ tự phát ra âm thanh mà không cần nút nhấn. Cơ chế này từng được áp dụng cho DS Ginga Sparkland của Ultraman Ginga. Tùy thuộc vào dạng vũ khí ta chơi, mà khi mở công tắc on-off, đèn mặc định sẽ cho ra khác nhau. Ở mỗi dạng, ta sẽ có hai âm hiệu ấn chém khác nhau.
Ngoài ra, điểm làm cho món vũ khí này đặc sắc hơn các sản phẩm năm vừa rồi chính là việc sử dụng chốt lẫy của Crystal để kích hoạt đèn và ấm tất sát. Không những thế, mỗi Crystal ứng với hai dạng vũ khí sẽ là hai skill tất sát riêng biệt. Ví dụ, khi ta sử dụng Ginga Crystal với dạng Blue sẽ là skill Galaxy Saber, còn với dạng Rosso sẽ là skill Crosspark Shoot. Cách chơi cũng cực kỳ đơn giản, các bạn lựa chọn Crystal mình muốn sử dụng, gắn vào Slugger và quơ mấy cái là xong. Một số điểm thú vị ở Robo Slugger mà các bạn cần biết. Thứ nhất, số lần quơ vũ khí chơi chiêu tùy thuộc vào dạng của Robo Slugger và bạn cách chơi. Với dạng Blue, bạn quơ 2 lần, sau đó chờ âm hiệu phát động quơ thêm một lần nữa là xong. Còn với Rosso thì gấp đôi, quơ 4 lần rồi chờ, quơ thêm lần nữa là xong. Điều thứ hai, chiêu thức mà vũ khí cho ra sẽ phụ thuộc vào số sừng của Crystal bạn đang dùng. Điều này đồng nghĩa với việc dù bạn đang xài Blue vẫn có thể cho ra chiêu của Rosso. Và điều cuối cùng là Robo Slugger, theo thông tin được biết là chỉ có 7 màu đèn tương ứng với 7 Crystal, bao gồm Ultraman Taro, Ginga, Zero, Tiga, Victory, X và Ultra 7 mà thôi. Vậy tức là chúng ta có tới tận 14 chiêu thức khác nhau. Do đó, Robo Slugger là một món vũ khí cực kỳ giá trị. Điều này có thể là do sự tiếp thu và phát triển từ DX King Store năm vừa rồi. Về phần holder thì không có gì quá nổi bật. Phần bao bì đẹp bắt mắt, thiết kế đơn giản nhưng đảm bảo được tính năng bảo quản Crystal. Còn về vũ khí Robo Slugger, phải nói đây là minh chứng cho sự tiếp thu và phát triển của đồ chơi Ultra Series, kết hợp nhuần nhuyễn giữa âm thanh và đèn, cách chơi đơn giản và không thể nhàm chán. Âm thanh to rõ, đèn sáng. Đây là sản phẩm mà mình cảm thấy hài lòng nhất cho đến bây giờ của Ultra Series. Điều cuối cùng mà mình cần các bạn lưu ý khi chơi, đó chính là holder của chúng ta chỉ có thể được dựng đứng mà thôi. Nếu để nằm ngang thì hai mặt của sản phẩm chắc chắn sẽ bị trầy xước. Ngoài ra, khi tháo Crystal khỏi Slugger, hãy lưu ý tới chốt mở khóa phía sau nhé. Và đó là tất cả những gì mà nhóm muốn giới thiệu với các bạn trong sản phẩm ngày hôm nay. Các bạn nghĩ gì về sản phẩm này? Đừng ngần ngại chia sẻ ý kiến của các bạn trong comment phía dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Kỳ tới, nhóm chúng mình sẽ trở lại với DX Off Ring Nail và DX Crystal Collection Case. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.